Cửa hàng điện thoại di động Nguyên Giáp xin kính chào quý khách. Đã từ lâu, điện thoại di động không chỉ đơn thuần là phương tiện liên lạc nghe gọi, mà chú dế mang theo bên người bạn còn là một sản phẩm mang tính thời trang và công nghệ, thể hiện được khiếu thẩm mỹ và đặc biệt là cá tính của người sở hữu nó. Trong quá trình sử dụng, không tránh khỏi những lúc bị hư hỏng hay sự cố rời rớt, làm cho dế yêu của bạn hoạt động không ổn định, hay bể, vỡ, mất thẩm mỹ. Cửa hàng điện thoại di động Nguyên Giáp tự hào là địa chỉ uy tín chất lượng tại thành phố Đà Lạt. Chúng tôi chuyên cung cấp dịch vụ sửa chữa, mua bán điện thoại các dòng như iPhone, Samsung, Nokia, Oppo, Vivo, Huawei. Tất cả các sản phẩm của chúng tôi là hàng chính hãng của các thương hiệu nổi tiếng, đảm bảo chất lượng uy tín, giá cả cạnh tranh. Ngoài ra, chúng tôi còn cung cấp các loại phụ kiện như tai nghe, sạc dự phòng, ốp lưng, miếng dán cường lực cùng nhiều phụ kiện khác. Đặc biệt, tại cửa hàng Nguyên Giáp còn có dịch vụ mở mạng cài tiếng Việt cho những dòng máy quốc tế, dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại uy tín, dịch vụ ép kính, thay mặt kính màn hình các dòng điện thoại, iPad trên thị trường. Cửa hàng điện thoại Nguyên Giáp luôn nghiên cứu tìm tòi mang đến những sản phẩm điện thoại, linh kiện, phụ kiện điện thoại bền, đẹp, tinh tế, với một mong ước duy nhất là làm hài lòng tất cả khách hàng muốn thể hiện cá tính và đam mê chinh phục công nghệ đỉnh cao. Sở hữu đội ngũ bán hàng trẻ, am hiểu công nghệ, nhiệt tình với khách hàng, đội ngũ kỹ thuật giàu kinh nghiệm, mang đến dịch vụ sửa chữa, bảo hành nhanh chóng. Tạo được niềm tin của khách hàng đã khó, nhưng để giữ được niềm tin của khách hàng còn khó hơn gấp bội. Tất cả đội ngũ nhân viên của chúng tôi luôn tâm niệm rằng cần phải cố gắng nhiều hơn nữa để xứng đáng với sự tin tưởng đó. Mọi chi tiết vui lòng liên hệ cửa hàng điện thoại di động Nguyên Giáp, địa chỉ số 44 La Sơn Phu Tử, phường 6, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Hotline 0963 06 23 23. Nguyên Giáp, uy tín, chất lượng, chuyên nghiệp.